xưa sánh đôi vô tư giữa đời, chẳng hề nghĩ ngợi, chỉ cần hai chúng ta mà thôi. Để giờ đây, để giờ đây lòng đớn đau khi ai được thay, lời hứa em xin tự giới thiệu, em tên là Anh Thuy ạ. Rất là Thuy luôn. Đứng bên cạnh anh Duy. Rất là hợp lý luôn anh nhỉ. Nghiêm túc mà nói nhé, cái người bạn cùng song ca với mình á là cái người sẽ tiếp lửa cho mình mà sẽ thổi cho mình một cái hồn, một cái làn gió. Hôm nay anh đã rất cố gắng để mà anh nẹp vào người một cái bộ vest, tại vì vợ anh biết là đôi khi anh hơi bị nhoi á, nên là vợ anh hôm nay sắm cho anh bộ đồ này để anh mặc, anh thực là nẹp lại cái cá tính của anh á. Nhưng mà khi nghe bạn hát một đoạn thôi là em cảm thấy là em muốn xuống em thay luôn một bộ đồ giống như vậy cho nó ra đúng kiểu của em hơn. Hay lắm em, chúc mừng em nhé, tuyệt vời. Em xin cảm ơn. Cảm ơn chia sẻ của nhạc sĩ Nguyễn Hoàng Duy.